Ngày xưa xem phim thì ninja Nhật Bản hay khoét cửa giấy để nhìn trộm. Và nếu bạn bước vào một căn nhà truyền thống Nhật Bản hoặc xem ảnh, cảm giác sẽ rất thú vị. Không có tường gạch dày, không có cửa kính cứng cáp, mọi thứ rất nhẹ. Và thứ gây ấn tượng mạnh nhất chính là những cánh cửa bằng giấy. Nhìn qua chỉ tưởng là hắt hơi mạnh cái là rách luôn. Nhưng điều thú vị là những cánh cửa như vậy đã tồn tại ở Nhật Bản suốt hàng trăm năm. Một thứ mong manh đến vậy tại sao được cả một quốc gia tin dùng lâu dài? Câu trả lời nằm ở một điều rất quan trọng. Người Nhật không xây nhà theo kiểu chống lại thiên nhiên, mà họ thiết kế nhà để sống cùng thiên nhiên. Và cửa giấy, gọi là cửa giấy shoji, chính là một biểu tượng rõ nhất của tư duy đó. Nó không phải là một sự lựa chọn ngẫu nhiên. Nó là kết quả của hàng trăm năm thích nghi, thử, sai, rồi tối ưu. Nếu nhìn kỹ, bạn sẽ thấy cái cửa giấy tưởng như yếu đuối đó lại là một giải pháp cực kỳ thông minh, thậm chí đi trước thời đại ở nhiều khía cạnh. Thực ra thì cửa giấy không phải là đặc sản riêng của Nhật Bản mà có nguồn gốc từ Trung Quốc cổ đại. Người Trung Quốc đã biết dùng giấy và họ dùng nó để dán lên khung gỗ làm cửa, vách ngăn trong nhà, đặc biệt phổ biến từ thời Đường và thời Tống. Xem phim chưởng cũng hay có cảnh nghe trộm và khoét cửa giấy để nhìn trộm. Tuy nhiên, khi du nhập sang Nhật, người Nhật không chỉ dùng lại mà còn tối ưu hóa, Nhật hóa theo cách của họ. Làm giấy mỏng hơn, khung cửa nhẹ hơn, thiết kế trượt linh hoạt hơn và đặc biệt biến nó thành một phần triết lý sống, thẩm mỹ và không gian. Nói một cách dễ hiểu, Trung Quốc là nơi khai sinh ý tưởng cửa giấy, còn Nhật Bản là nơi biến nó trở thành một biểu tượng văn hóa rất riêng. Muốn hiểu vì sao Nhật Bản duy trì cửa giấy lâu dài, phải hiểu nơi mà nó được áp dụng. Nhật Bản không phải là một vùng đất dễ sống. Đây là quốc gia nằm ngay trên vành đai lửa Thái Bình Dương, nơi các mảng kiến tạo va chạm liên tục. Mỗi năm có hàng nghìn trận động đất nhỏ và cứ vài năm lại có một trận động đất lớn đủ để phá hủy cả một thành phố. Nếu bạn xây nhà bằng bê tông, gạch đá nặng nề, động đất xảy ra, thứ nguy hiểm nhất không phải là rung lắc mà chính là ngôi nhà của bạn. Những bức tường nặng nề đổ xuống, cánh cửa vỡ tung và tất cả sẽ trở thành vũ khí. Người Nhật quen với điều này, hiểu điều này từ rất sớm và chọn một cách khác. Không làm nhà cố định để cố gắng cứng hơn động đất, bởi vì làm sao mà cứng hơn được, mà làm những ngôi nhà mềm hơn để mà xoa dịu thiên nhiên. Nhà gỗ, khung nhẹ, vách mỏng, cửa giấy. Khi có động đất, cả căn nhà rung theo, lắc theo nhưng không sập kiểu đổ ập xuống. Nếu có hỏng cũng chỉ là rách giấy, gãy khung nhẹ, sửa chữa cũng rất nhanh mà lại đỡ tốn tiền. Hình dung đơn giản như thế này, nếu bê tông là rất cứng thì nhà Nhật giống như một cây tre, gió mạnh thì tre cong nhưng không gãy, và cửa giấy chính là một phần trong triết lý đó của người Nhật. Một yếu tố nữa đó là khí hậu. Nhật Bản có một mùa hè rất đặc biệt, nóng và ẩm. Độ ẩm có thể lên tới 80-90%. Nếu bạn từng ở miền Bắc Việt Nam vào mùa nồm, bạn sẽ hiểu cảm giác ẩm nó khó chịu như thế nào. Trong điều kiện như vậy, nếu nhà chật kín như hộp bê tông, không khí sẽ bị giữ lại, ẩm mốc, ngột ngạt, không gian sống trở thành một cái lò hấp. Cửa giấy giải quyết vấn đề này theo một cách rất đơn giản nhưng hiệu quả. Không phải là một bức tường kín, nó là một lớp ngăn mềm, không khí vẫn có thể lưu thông, gió vẫn có thể len lỏi qua từng khe nhỏ. Quan trọng hơn vì cửa trượt, người Nhật có thể mở toàn bộ không gian chỉ trong vài giây. Một căn phòng có thể biến thành không gian mở hoàn toàn, đón gió từ nhiều phía. Nhà Nhật vì thế không phải là một khối kín, mà giống như một cơ thể sống. Nó có thể mở ra, đóng lại, điều chỉnh theo thời tiết. Nói một cách dân dã, nhà Nhật không phải để chống nóng, mà là để sống chung với cái nóng. Tác dụng tiếp theo đó là lấy ánh sáng. Bây giờ thì bật công tắc là có điện, nhưng cách đây vài trăm năm thì khác. Ánh sáng ban ngày là một thứ cực kỳ quý giá. Nhưng ánh sáng trực tiếp cũng không phải lúc nào dễ chịu. Nếu ánh nắng chiếu thẳng vào nhà qua cửa kính, chói, nóng, đặc biệt vào mùa hè. Người Nhật đã tìm ra một giải pháp cực kỳ tinh tế, đó là dùng giấy, gọi là giấy washi. Loại giấy này không giống giấy bình thường, nó được làm từ sợi cây, dai, bền và đặc biệt là cho ánh sáng xuyên qua nhưng khuếch tán lại. Ánh sáng đi qua lớp giấy sẽ trở nên mềm dịu hơn, giống như một lớp filter tự nhiên. Kết quả là cả căn phòng sẽ sáng lên nhưng không bị chói. Ánh sáng trải đều rất dễ chịu cho mắt. Bạn ngồi trong một căn phòng có cửa shoji vào buổi trưa, sẽ thấy ánh sáng nhẹ lan tỏa khắp nơi, tạo cảm giác cực kỳ yên bình. Đây là thứ mà kiến trúc hiện đại gọi là ánh sáng khuếch tán, nhưng người Nhật đã làm điều đó từ hàng trăm năm trước, chỉ bằng giấy. Phần tiếp theo nó liên quan đến triết lý và cách sống của Nhật Bản. Người Nhật có một quan niệm hơi khác về cái đẹp. Họ không thích những thứ quá hoàn hảo, quá rõ ràng, quá phô trương. Họ thích mờ ảo, nhẹ nhàng, có cái gì đó dang dở. Shoji tạo cái cảm giác đó. Bạn không thể nhìn rõ bên ngoài qua cửa giấy. Bạn chỉ nhìn thấy bóng người, thấy ánh sáng, thấy chuyển động lờ mờ.
Nó tạo ra một khoảng cách vừa đủ giữa riêng tư và kết nối. Không gian vì thế trở nên rất Nhật Bản, không ồn ào, không sắc nét mà mềm mại và tĩnh lặng. Đây chính là tinh thần của Nhật Bản, vẻ đẹp của sự giản dị, của những thứ không hoàn hảo, của những khái niệm có khoảng trống ý nghĩa. Người Nhật không cố lấp đầy mọi thứ, họ để lại khoảng trống để con người cảm nhận. Cửa giấy thực ra chính là một công cụ tạo cảm xúc rất kiểu Nhật Bản. Một điều nữa, bỏ qua những cái thứ lãng mạn đấy đi, hãy trở về những thứ thực dụng của người Nhật. Đó là ngôi nhà Nhật Bản hình như là không có không gian cố định. Một căn phòng không bị quy định, không bị đóng khung là phòng ngủ hay phòng khách. Tất cả đều có thể thay đổi tùy thời điểm. Buổi sáng mà mở hết cửa ra, căn nhà trở nên rộng rãi sáng sủa. Buổi tối mà kéo cửa lại, chia thành các không gian riêng tư. Chỉ với vài thao tác trượt cửa, bạn có thể biến đổi toàn bộ ngôi nhà. Điều này đặc biệt quan trọng trong bối cảnh Nhật Bản đất chật nhà nhỏ. Thay vì xây nhiều phòng cố định, họ tạo ra một không gian linh hoạt có thể biến hình theo nhu cầu. Nó giống như một căn phòng đa năng nhưng ở mức độ cao cấp hơn rất nhiều. Một điểm rất thực tế, cửa giấy rẻ. So với kính hay các vật liệu hiện đại, chi phí làm cửa giấy thấp hơn nhiều. Nhưng điều quan trọng hơn là sửa thì cũng dễ. Giấy rách không cần phải sửa, không cần phải thay cả cái cửa. Chỉ cần thay cái chỗ giấy đó thôi. Một người bình thường cũng tự làm được. Ở Nhật, việc thay giấy shoji vào cuối năm gần như là một nghi lễ. Nó giống như dọn nhà đón Tết ở Việt Nam. Thay cái lớp giấy mới, sáng hơn, sạch hơn, chuẩn bị cho một năm mới. Một chi tiết nhỏ thôi, nhưng nó cho thấy cách người Nhật biến một thứ rất bình thường trở thành một phần của văn hóa. Vậy ngày nay, người Nhật có còn dùng cửa giấy nữa hay không? Nếu bạn đến Nhật Bản bây giờ, bạn sẽ thấy một điều khá thú vị. Bên ngoài thì tòa nhà cao tầng, kính sáng loáng, bê tông hiện đại, không khác gì phương Tây. Nhưng bên trong một số căn hộ hoặc bước vào khách sạn kiểu truyền thống, bạn sẽ lại bắt gặp những cánh cửa bằng giấy rất quen thuộc. Nó giống như một cách kết nối giữa quá khứ và hiện tại. Vậy tại sao một thứ tưởng như lỗi thời vẫn còn tồn tại? Thì với người Nhật, nó chưa bao giờ chỉ là một cái cửa. Nó giống như cảm giác sống hơn là một vật dụng. Khi bạn bước vào một căn phòng có cửa giấy shoji, cảm giác đầu tiên không phải đây là cửa giấy, mà là một sự yên tĩnh rất đặc biệt. Ánh sáng không đập thẳng vào mắt, lan nhẹ nhàng. Không gian không bị chia cắt một cách cứng nhắc mà mềm mại, có chiều sâu. Mọi thứ như chậm lại một nhịp. Và hình như càng có điều kiện thì người ta càng nhớ lại những thứ xưa cũ. Đó là thứ mà kính hay bê tông rất khó mang lại. Cảm giác đó không phải ai cũng giải thích được, nhưng ai trải nghiệm rồi cũng nhận ra nó dễ chịu hơn rất nhiều. Chính vì vậy mà trong nhiều căn hộ hiện đại của Nhật Bản, dù diện tích không lớn, người ta vẫn cố giữ lại một phòng với cửa giấy. Nó giống như một góc nghỉ trong nhà, nơi người ta có thể ngồi xuống, uống trà, đọc sách, hoặc đơn giản là ngồi nghỉ chứ chẳng cần làm gì cả. Còn trong các khách sạn truyền thống, cửa giấy gần như là thứ không thể thiếu, bởi vì khách du lịch đến đây không phải để trải nghiệm sự hiện đại mà là để cảm nhận cái chất Nhật Bản. Và cửa giấy chính là một phần rất rõ của cái chất đó. Nó mang lại cảm giác gần gũi với thiên nhiên dù bạn đang ở trong nhà. Ánh sáng ngoài trời lọt qua lớp giấy, gió nhẹ len vào, mọi thứ kết nối với nhau một cách rất tự nhiên. Nó một cách dễ hình dung, người Nhật không giữ nó vì họ không có lựa chọn nào khác. Họ giữ nó vì nó là một phần của quá khứ, một phần của cuộc sống. Nó không cạnh tranh với hiện đại, nó tồn tại song song với hiện đại như một cách để cân bằng lại cuộc sống. Và có lẽ đó mới là điều quan trọng nhất. Cửa giấy vẫn tồn tại không phải vì nó tiện nữa, mà vì nó mang lại cảm giác mà người Nhật vẫn cần. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị thì bạn hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.